Khi con chim chạy, bới cá, không biết từ đâu vụt tới, loại chim tí tẹo được trời ban tặng bộ lông xanh màu ngọc lam diễm kiều, lao xuống dưới tốc độ tàu cao tốc Shinkansen Nhật Bản, thì y như rằng chẳng có con mồi nào thoát khỏi lưỡi hái thần chết. Chút xíu ngơ ngác của mặt nước chỉ kịp bung ra vài vòng tròn nho nhỏ đồng tâm và mất hút trong cánh đồng nước bao la, hay chút xíu giật mình của bông sen làm cho một cánh sen nhỏ yếu đuối buông tay mẹ rơi xuống, trôi theo những vòng tròn nước vô định ấy. Và rồi con cá không mai sẵn sàng làm món tráng miệng khoái khẩu cho Kingfisher. Bối cảnh tuyệt vời đúng không? Với nhiếp ảnh chim cu cá kiển, dù là chuyên nghiệp hay tài tử cũng phải thốt lên tuyệt cú mèo. Vua mà. Một gia đình cá đang vui vẻ cùng nhau vào chơi trong góc sân và khoảng trời của mình bao đời nay, bỗng dưng lại mất đi một thành viên. Chuyện nhỏ. Một con chim non bị gió thổi rơi từ tổ xuống, lũ cá háo đói tranh nhau sâu xé, ác thế. Vậy là sao nhỉ? Ai đúng, ai sai, ai hiền, ai dữ trong cái thế giới hỗn độn này? Đây là câu hỏi dằn vặt tôi từ bao giờ đến nay vẫn chưa có lời giải đáp. Tôi đã cố lảng tránh, cũ xóa khỏi cái đầu già nua mà con cháu tôi gọi là lẩm cẩm, đổi tính đổi nết này. Như là một định mệnh, nước lũ lại cuồn cuộn tràn về. Có gì lạ đâu nào, quê mình năm nào chẳng có một mùa nước lũ. Năm nào cũng có, nhưng cũng như gió lúc nào cũng rượt đuổi đám lúa sau hè, xào xạc cành tre, làm cho trái bần trái gáo rụng tỏm xuống dòng kinh, làm cho trái gòn lợp bọp tuyết rơi bông bay trắng xóa, làm cho cánh hoa dầu xoay thích bay bay. Nhưng nào ai dám bảo rằng đó chỉ là một cơn gió. Cũng như nước trôi đi, trôi mãi, nhưng ta cũng chỉ thấy ở bến sông quê mình, về lục bình tím riệm mới sáng trôi qua, chiều lại quay về. Mới sáng nước chỉ lé đé ống quần chị hai ngồi giặt áo trên cây cầu bến, chiều mẹ mần cá thì đã ướt luôn cái quần lãnh Mỹ A. Nước vẫn lần quần một chỗ ư? Không, nước vẫn đi đấy chứ, vẫn xuôi dòng ra biển, nhưng con nước khác lại đổ về mà ta cũng cứ ngỡ là thân, lạ quen lắm. Lũ quê tôi cũng vậy, cũng khác nhiều lắm chứ. Có năm nước lên nhanh, người dân quê tôi chạy tuột quần, không kịp cho bà ngoại lấy cây khều, cái nồi cám heo lên đanh troi dạt, hay ngồi kiểu nước lụt trên bộ ngựa ngoái trầu mắt đăm đăm, nhìn hàng điên điển vàng rực oằn oặt như bướng bỉnh trước cuồn cuộn nước, hay cho tụi nhóc lưng trần quần cụt trầm nghịch ngoài đồng, nghêu ngao, ôi nước lũ dâng cao. Có năm trong mòn con mắt mà không thấy một hột nước nào, đồng giảng nước queo quắt, cây sen cây súng buồn không muốn trổ bông, lũ nhóc ngồi chắc lưỡi hít hà chờ con cá lên đồng. Lại quay cuồng với câu hỏi đúng sai, thiện ác, lợi hại. Quá nhiều văn nghệ sĩ, báo đài, quá nhiều hình ảnh, thước phim, chưa kể ngàn ngàn tỷ tỷ blogger, youtuber đã chia thành hai phe lợi hại. Cái lợi của mùa đất nổi quê tôi ư? Bao la muôn khơi, chỉ cần một cái clip chuột, dù bạn đang ở tận trời Âu hay ở châu Phi cằn cỗi, cũng sẽ biết được một cách nhanh chóng, nhẹ nhàng, đầy đủ. Và cái hại cũng y chang như vậy. Đối với tôi, một lão già đã từng trải qua nhiều lần chải tụt quần, ăn rau, cá thai cơm, và cũng nhiều lần mỏi mòn trong cái mùi đậm đậm phù sa từ con nước tháng 7. Cũng ít nhiều hiểu được rằng mọi thứ trên cõi đời này đều có quy luật riêng của nó. Rằng khi có những tiếng cười, niềm vui cho người này thì có thể có tiếng khóc nỗi đau của ai đó. Một cuộc chơi cuối cùng cũng phải phân định thắng thua. Mặt trời chói chang cũng lùi dần nhường chỗ cho ánh trăng tròn mát dịu. Cái lạnh lẽo âm u của mùa đông cũng rồi phải nhường bước cho mùa xuân ấm áp lên thôi. Vậy nên có cần phải phân minh chuyện trắng đen, thiện ác, có cần phải cân đong đo đếm khi chẳng thay đổi được kết quả cuối cùng. Đối với riêng tôi, có chăng ta vô tư đón nhận như mặt trời rọi sáng ban mai, như dần nguyệt chiếu soi đêm dài. Và có chăng ta vui cùng niềm vui với mọi người. Và có chăng ta cũng chia sẻ với tiếng thở dài của một người nông dân trồng sen mà vô tình tôi đọc được trên Zalo. Tôi xin trích nguyên văn lời tâm sự trích ra từ clip. Em cứu hết nổi rồi thầy Nguyên ơi.
quá nước rồi thầy ơi. Rồi hai bên kèm theo là clip quay cánh đồng trắng nước, gió vẫn vô tư thổi. Chỉ tội cho hai công sen còn nhỏ dại, chưa kịp ngoi theo con nước lên từng ngày để thở, mong manh run rẩy như giọng nói của người nông dân. Bên dưới em cứu hết nổi thầy Nguyên ơi, rất nhiều những lời quá động nước á thầy viên, ơi. chia sẻ. Rồi 9.000 mét vuông lúa chịu ngập của em chung số phận hi hi. Thôi thì ta làm lại ở một tương lai gần, chứ năm nay không đoán được ý của mẹ thiên nhiên rồi thầy. Do liên farm, hai bên tội nghiệp nông dân. Năm nay nông dân bị lỗ nhiều, hít. Do cầu dòng. Và đây là câu nói mà tôi tâm đắc nhất của một người thầy. Lũ năm nay lớn quá, tràn bờ trôi luôn mấy công sen. Anh nông dân gửi clip mà nhìn đứt ruột. Các mô hình thuận thiên đầy rủi ro. Những người làm mô hình phải có ý chí và quyết tâm rất lớn. Bạn thì sao? Cá nhân tôi thì đây chính là cách sống mà ngàn năm qua ông cha ta đã từng lạc quan mà sống, từng khắc phục khó khăn, ăn theo thở, ở theo thời, sống thuận thiên. Tôi không có ý cổ súy, ủng hộ, chê bai, đả kích hay câu like, câu view trên nỗi đau của ai cả. Chỉ là vì quá xúc động khi xem clip này. Tôi chỉ muốn nói một điều rằng tất cả mọi việc dù lớn hay nhỏ đều có thuận lợi và khó khăn riêng của nó. Cuộc sống không bao giờ là dễ dàng. Hãy cùng nhau chia sẻ niềm vui, nỗi buồn với tất cả mọi người. Cố lên người dân quê tôi ơi, mùa lũ rồi sẽ đi qua. Dù nó cuốn trôi đi nhiều thứ trên đường, nhưng nó vẫn kịp để lại những trầm tích cho quê mình. Cảm ơn vì đã xem hết video.